Làm sao biết lời người là chân thật, là suốt đời yêu mãi sẽ dài lâu, yêu nồng nàn tha thiết mãi bên nhau, dù hờn giận cũng không buồn lạnh nhạt. Bốn câu thơ dễ thương trong bài Làm sao ta biết, bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Hoàng Đức Tâm. Làm sao biết lời người là chân thật, là suốt đời yêu mãi sẽ dài lâu, yêu nồng nàn tha thiết mãi bên nhau, dù hờn giận cũng lạnh nhạt. Người có biết tôi đã từng khao khát rất chân thành mơ ước một tình mơ, nhưng có lần tình đến chẳng như mơ, dù tôi đã hết lòng luôn gìn giữ. Tôi sợ rồi mình lại cũng sẽ thử với tình yêu không thể như áo quần đã mặc vào, muốn mãi dính vào thân, khi thay là như chẳng còn hồn xác. Người có biết đời lắm tình bội bạc, khi ta cười họ sẽ rất cười vui, nhưng khi ta khóc họ nhìn về hướng khác. Ta đau sầu họ chẳng muốn sẻ chia. Yêu lắm người chẳng sợ phải chia lìa, chẳng chút buồn cũng không lời từ ta. Tình như thế tôi đã không còn lạ, nên sợ mình sẽ lại vương vào nhau. Nếu là tình không chứa một lưỡi dao, rất nồng ấm như lời người đã nói, rất chung thủy và sẽ lắm ngọt ngào. Xin dừng người, trái tim người mong ước bài thơ Làm sao biết ngày sau, tác giả viết: Làm sao ta biết duyên tình hạnh phúc, dẫu nồng nàn tha thiết lắm yêu thương.
cũng lựa chọn trăm bề cho tương xứng, nhưng có ai biết được ở cuối đường. Bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Nhật Quỳnh. Làm sao ta biết duyên tình hạnh phúc, dẫu nồng nàn tha thiết lắm yêu thương, cũng lựa chọn trăm bề cho tương xứng, nhưng có ai biết được ở cuối đường. Cũng đẹp đôi cũng sánh bước trên đường, mà tan vỡ tuổi sầu nào ai biết. Đến phút cuối trên bước đường lũ lạc, Lev Tolstoy nằm chết ở nhà ga. Là ông cũng có một ngôi nhà, có vợ đẹp, là văn hào vang danh lắm. Tình có ai ngờ sẽ lại xót xa, lìa mụ vợ một mình đi lủi thủi. Và một người cuộc đời cũng buồn tuổi, ông Lincoln tổng thống của Hoa Kỳ, sợ bà vợ không dám về nhà nữa, lấy văn phòng làm chốn ở trường kỳ. Và ai cũng nói cuộc tình kỳ dị, chàng trai trẻ sao lấy một bà già, tổng thống mắt con tên người bất diệt, cuộc đời ông có khúc rất hoan ca. Duyên ai biết là sẽ bại hay thành, tình chỉ đẹp khi đầy niềm vui hạnh phúc. Ta xin gửi tình yêu lời cầu chúc, mong tình người ai cũng đẹp lứa đôi. Chỉ mong em nhặt tơ hồng, cho tơ còn mãi thắm nồng duyên em. Em nằm cứ mãi nhìn xem qua xem lại rối ren cả lòng. Bài thơ muôn nẻo đường tình năm, bài thơ này qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Ngọc Quang. Em nằm ngắm gió mây trời, trong mây trong gió tơ trời vãi vương. Em chưa gửi trọn niềm thương, nhặt tơ em lại khẽ buông hỏi trời. Tơ nào rồi sẽ đứt rời, tơ nào rồi sẽ rạng ngời lòng em. Em còn thơ lắm chỉ xem, chứ không quyết sẽ không đem vào mình. Nhưng tơ quanh quẩn bên mình, em xem không thể mặc tình cho qua. Bởi lòng em cũng thiết tha, em như cũng đợi tình xa đến lòng.
em mong tình thỏa ước mong. Dù em có phải chờ trong tháng ngày, tình như rượu đắng mà say, khi say hết đắng hết cay lại ghiền. Trong đời có thứ thuốc tiên sẽ đưa em đến tận miền em mong. Khi lòng đã gặp phải lòng, đời như cất cánh ước mong của lòng. Chỉ mong em nhặt tơ hồng, cho tơ còn mãi thắm nồng duyên em. Em nằm cứ mãi nhìn xem qua xem lại rối ren cả lòng. Hãy ước đi em và hãy chờ, rồi em sẽ được thỏa đường tơ. Mai này khi gặp người vừa ý, em hãy yêu người như ước mơ. Bài thơ Em Ước Ba qua giọng diễn ngâm của nghệ sĩ Kim Luyên. Bình thường có thế thôi, chẳng gì để nói có xa vời. Yêu là sẽ mãi cùng nhau tròn nghĩa ân tình, tròn lửa thỏa đường tơ. Mai này khi gặp người vừa ý, em hay ý yêu người như ước mơ. Chỉ có yêu nhau với cả lòng, yêu cho hết cả khối tình nồng. Những khi giận dỗi, lòng cũng thế cũng chỉ thương thôi, chẳng đổi lòng. Đêm ngày sẽ mãi rất yêu kiều, nũng nịu nâng niu hết mực yêu. Như thế lòng nào ai nỡ phụ, chỉ có thương thêm, chỉ yêu tình.
nồng thắm có tơ trời, như cột chặt nhau chẳng đổi rời, cũng sẽ so em cho và nhận. Để em mong đẹp mãi vui đời. Nghệ sĩ Bích Ngọc sẽ gửi đến quý vị và các bạn bài thơ Em Biết Làm Sao. Em biết làm sao với cõi đời, đời mưa đời gió, hỡi đời buồn vẫn cứ luôn thay đổi, cười khóc em ơi mãi với đời. Em biết làm sao với cõi yêu, yêu nhiều yêu cả tấm lòng, để rồi hạnh phúc hay đau khổ trong cõi tình kia có đổi chiều. Em biết làm sao số phận em, ước gì tình mãi sẽ êm đềm, yêu nhiều sẽ được yêu nhiều lại. Yêu sẽ được yêu mãi đắp mà đền. Em biết làm sao giữa cõi đời, tương lai còn ở chốn xa vời, phập phồng lo sợ em thao thức, nhìn ánh trăng khuya lạnh vẫn là em tự thuở nào, tình em nồng thắm mãi dâng trào. Yêu người với cả lòng chân thật, em biết làm sao để gửi trao. Trên chuyến tàu tình yêu đưa ta đến những phương trời xa lạ của hai ta, chỉ cần tình mình sẽ mãi thiết tha là ta sẽ có cả một trời hạnh phúc.
Bài thơ Trên chuyến tàu tình yêu qua sự trình bày của nghệ sĩ Ngọc Quang. Trên chuyến tàu tình yêu đưa ta đến những phương trời xa lạ của hai ta. Chỉ cần tình mình sẽ mãi thiết tha là ta sẽ có cả một trời hạnh phúc. Hai chúng mình cũng biết đời có lúc những gian khó nhọc nhằn ta phải qua. Có lúc lòng sẽ thấy rất xót xa, nhưng tàu tình ai sẽ qua tất cả. Sẽ có những giá mà mình phải trả, nhưng có tình yêu mọi thứ chẳng là gì. Những vụn vặt không đáng mình nghĩ suy, và chỉ có tình yêu là tất cả. Ta sẽ yêu, yêu tha thiết mỗi ngày, cũng có lúc qua ga buồn vắng lặng, nhưng tình mình sẽ không hề sứt mẻ. Phút chốc rồi ta lại đến ga vui. Những niềm đau mình sẽ cố chôn vùi, và còn lại chỉ niềm vui hạnh phúc. Ta cố vun cho hạnh phúc tràn đầy, vì biết đâu trên đường sẽ có lúc tàu bỏ lại anh ở một ga nào, em sẽ khóc nhớ thương buồn ra diết. Điều ấy anh tin và anh rất biết, bởi em yêu anh luôn rất dạt dào. Anh ra đi mà thương nhớ nghẹn ngào, em ở lại tháng ngày buồn đẫm lệ. Nhưng em hãy hứa sẽ ngăn dòng lệ để em vui còn sống với con hoa.